2 năm trước, vào những ngày tháng 9, khi đang lang thang ở vùng đất Ladakh, trong một khoảnh khắc nhìn về phía dãy núi Himalaya, tụi mình đã tò mò không biết phía bên kia đỉnh Everest là vùng đất như thế nào, những người Tibet ở đó giờ ra sao. 2 năm sau, tụi mình quyết định lên đường tới Tây Tạng, vùng cực thứ 3, miền đất bí ẩn nằm tách biệt đã hàng ngàn năm với thế giới. Hành trình này chắc chắn không dễ dàng, nhưng sẽ là một chuyến đi đầy ngoạn mục mà không phải ai cũng có thể thực hiện được. Giờ thì cùng tụi mình đến với chương thứ 2 của hành trình khám phá Tây Tạng, hướng về những miền đất xa xôi ở phía Tây thôi nào. Buổi sáng ngày thứ 5, tụi mình rời Lhasa nhộn nhịp từ sớm. Điểm đến đầu tiên của ngày hôm nay chính là hồ Yamdrok. Khoảng cách từ Lhasa tới hồ Yamdrok chỉ có hơn 100 km thôi, nhưng vì địa hình núi cao đặc thù của cao nguyên Tây Tạng mà phải mất tới 3 tiếng đồng hồ mới tới được. Trên đường thi thoảng đi qua những cánh rừng ngân hạnh đang bắt đầu chuyển màu sang thu. Tụi mình cứ tự hỏi, thu ở Tây Tạng bắt đầu sớm đến vậy sao? Đi du lịch ở Tây Tạng với độ cao trung bình trên 4.000 m, tụi mình ngày nào cũng phải uống một viên hoạt huyết dưỡng não vào buổi tối và một viên acetazolamide vào buổi sáng để đề phòng triệu chứng sốc độ cao. Có lẽ nhờ vậy mà chuyến đi không có quá nhiều khó khăn đối với tụi mình. Hồ Yamdrok đây rồi, một màu xanh như muốn thu cả bầu trời vào lòng hồ vậy. Hồ Yamdrok là một trong 3 thánh hồ linh thiêng đối với người Tây Tạng, cùng với hồ Nam So và hồ Manasarova. Theo thần thoại địa phương, hồ Yamdrok là do một nữ thần biến thành và là nơi đã sinh ra sự sống cho cả Tây Tạng. Hồ nằm trên độ cao 4.441 m so với mực nước biển, với diện tích hơn 630 km². Hồ Yamdrok là lòng hồ xanh nhất và đẹp nhất tại xứ sở Mật Tông. Tụi mình từng đọc được ở đâu đó một câu nói rất hay: Tây Tạng không có biển, nhưng thánh hồ Yamdrok lại gom hết màu xanh của đại dương mất rồi. Quả thực, đứng trước màu xanh biếc của hồ mà tụi mình không thể rời mắt. Xe của tụi mình dừng trên đỉnh viewpoint khá đông khách du lịch, có vẻ như hoạt động chụp ảnh cùng những chú bò yak hay chó ngao Tây Tạng rất được ưa chuộng tại đây. Xe tiếp tục đưa tụi mình xuống gần hơn với hồ Yamdrok. Tụi mình có cảm giác một góc độ nhìn khác nhau, màu xanh của hồ lại có một sắc độ khác đi. Thực sự quá là kỳ diệu. Hồ Yamdrok có một trữ lượng cá vô cùng lớn, nhưng nghịch lý là người dân Tây Tạng lại không hề mặn mà với chúng. Bởi ngoài thiên táng, họ còn có tập tục thủy táng nữa. Họ tin rằng con người khi chết đi và thủy táng, linh hồn sẽ hóa thành cá. Vì vậy, họ tôn sùng và không đánh bắt chúng. Khi xuống tới hồ, màu nước trông nhạt hơn nhưng lại trong vắt. Xa xa xung quanh bờ là những cánh đồng lúa mì đang tới vụ, những ngôi làng Tạng nhỏ xinh và cả những dãy núi tuyết bạc đầu. Đôi khi một vài chú hải âu bay mỏi cánh lại tiếp nước, thả trôi cơ thể trên dòng nước xanh trong của hồ.
Hồ Yamrok rộng lớn tới nỗi đi xe mãi mà không thấy điểm kết thúc. Rời khỏi hồ xong cũng đến giờ ăn trưa luôn rồi. Mười mấy ngày ăn đồ tàu nên tụi mình cũng bắt đầu hơi ngán đồ ăn vì nhiều dầu và cay quá. Kết thúc bữa trưa là tụi mình lại tiếp tục lên đường. Càng đi thì trời lại càng âm u hơn, và khi tới được sông băng Carola cũng là lúc mưa nặng hạt nhất. Sông băng Carola là một điểm tham quan nằm trên cung đường từ Lhasa tới Shikase hoặc Everest Base Camp. Nó nằm trên độ cao 5.093m và bắt nguồn từ một dãy núi với đỉnh núi cao nhất là đỉnh Noichin Kangsang, cao 7.191m so với mực nước biển. Nhìn từ xa, trông sông băng giống như một tấm khăn khata trắng mềm mại phủ lên sống núi vậy. Tụi mình có thấy một vài người Tạng, họ bán những dải cờ lung ta để du khách treo tại đây. Thế là tụi mình cũng mua một chiếc giá 20 tệ, ghi tên bản thân rồi treo lên. Chủ yếu là để trải nghiệm thôi, cũng chẳng có tâm tư nguyện vọng gì to tát cả. Chỉ mong kênh YouTube của tụi mình sẽ được thật nhiều người ủng hộ thôi. Chuyến đi Tây Tạng của tụi mình tính ra phải di chuyển khá nhiều và liên tục. Có những ngày di chuyển cả 400-500 km, mà lại còn toàn là đường đèo đồi núi quanh co nữa. Mọi người có ý định đi thì nhớ cân nhắc sức khỏe của bản thân nha. Tây Tạng chắc chắn không dành cho những ai thích du lịch nghỉ dưỡng. Trên đường đi tụi mình bắt gặp rất nhiều hồ nước lớn, nhưng anh hướng dẫn viên lại bảo với anh ý đó chỉ giống như những cái ao thôi. Ngoài hồ và núi thì lúa mì, bò giác và cừu là những thứ tụi mình hay bắt gặp nhất, đặc biệt là rất nhiều nhà bò hoang. Chính phủ Trung Quốc đã xây dựng rất nhiều căn nhà mới cho người dân Tạng để khuyến khích họ bỏ lối sống du mục, nhưng có vẻ như không hiệu quả cho lắm. Ngồi xe cả buổi chiều thì tới cuối ngày, tụi mình cũng tới được tu viện Palcho, điểm tham quan duy nhất tại thị trấn Ganse. Tu viện này được nhắc đến trong lịch sử từ thế kỷ thứ 9, vào lúc thổ phồn, đế quốc hùng mạnh trong lịch sử của người Tạng, đang bên bờ lụi tàn. Hoàng tử Pelkochen, con trai của vị Tạng vương cuối cùng Langdama, đã cố gắng phục hồi lại vương triều của cha mình nên đã cho xây dựng thành lũy, cung điện, tu viện và đặc biệt là bảo tháp Kumbum tại đây. Cao 32m so với mặt đất, Ganse Kumbum là bảo tháp cao nhất ở Tây Tạng và là bảo tháp duy nhất cùng loại ở các vùng Tây Tạng. Cái tên Kumbum có nghĩa là 100.000 hình tượng Đức Phật. Với 9 tầng, mỗi tầng có những ban thờ riêng biệt. Số lượng tranh vẽ và tượng tạc các vị Đức Phật cũng đúng bằng cái tên của bảo tháp là 100.000. Người ta tin rằng bảo tháp này nắm bắt được toàn bộ con đường giác ngộ tâm linh và sự phân cấp của các mật tông. Sau một khoảng thời gian tham quan rất nhiều các tu viện, tụi mình cũng nhớ được một số vị Đức Phật được thờ tự phổ biến tại Tây Tạng. Hai vị cao tăng Ấn Độ Tịch Hộ và Liên Hoa Sinh, những người đầu tiên truyền bá Phật giáo tới Tây Tạng, hay Vô Song Senkampo, vị vua đặt nền móng cho sự phồn thịnh của Phật giáo tại đây. Đức Phật Thích Ca Mâu Ni hay Đức Phật quá khứ, Đức Phật A Di Đà hay Đức Phật hiện tại, và cả Đức Phật Di Lặc hay Đức Phật tương lai nữa. Ngoài ra còn rất nhiều những vị Phật và các ngài Tara khác nữa, và mỗi vị lại tượng trưng cho một khả năng và sức mạnh khác nhau. Hôm nay tụi mình sẽ dừng nghỉ tại thành phố Shikase. Khách sạn của tụi mình là sự kết hợp truyền thống của Tây Tạng, Mông Cổ và Trung Quốc, những nền văn hóa có ảnh hưởng sâu sắc tới Tibet trong quá khứ. Căn phòng trông giống như một phòng ngủ hoàng gia vậy. Tụi mình ở khổ quen rồi, tự dưng ở sang như thế này không được quen cho lắm. Cũng muộn rồi, cất đồ rồi mau chóng đi ăn để còn nghỉ sớm. Mai còn cả chặng đường dài phía trước nữa. Cứ tưởng rằng Tây Tạng lạc hậu lắm, nhưng giờ cũng đã khá hiện đại nhờ công nghệ Trung Quốc rồi.
Gọi món cũng gọi bằng app điện thoại luôn. Cái gì đấy? Đậu ở giữa chứ gấp ở gì đấy. Buổi sáng ngày thứ 6, tụi mình ăn sáng và nạp năng lượng để chuẩn bị cho nguyên một ngày chỉ có di chuyển thôi. Điểm đến tiếp theo của tụi mình chính là ngọn núi thiêng Kailash, một trong những nơi bí ẩn và xa xôi nhất Tây Tạng. Nhưng trước tiên, tụi mình sẽ phải tới được thị trấn Saga và nghỉ ở đó một đêm trước. Ở Tây Tạng, những cánh đồng hoa cải cũng bạt ngàn. Một điểm nghỉ chân ăn trưa trên đường, cột mốc trên tuyến quốc lộ 318 kéo dài 5.000 km kết nối thành phố Thượng Hải tới Tây Tạng. Một người nghệ sĩ đang rất chăm chú hoàn thiện bức tranh Đức Phật của mình. Nhà hàng ăn trưa của tụi mình đây. Ở những vùng xa xôi này, nhà hàng cũng khá đơn giản. Tụi mình nhắc lại một lần nữa là đồ ăn Tây Tạng thực sự rất nhiều dầu và cay nhé. Tụi mình lúc nào cũng phải nốt nhà hàng làm ít dầu và ít cay đi cho dễ ăn. Càng đi xa hơn về phía Tây, tụi mình lại bắt gặp nhiều hơn những cánh rừng ngân hạnh, lá đổi màu vàng ươm. Thế là cả đoàn lại phải dừng xuống chụp ảnh. Nhìn kỹ thì nhiều cây lá còn rụng trơ trọi luôn rồi. Hai bên đường còn có những cánh đồng lúa mạch chạy xa tít tắp tới tận chân trời, đang trổ bông nặng trĩu. Lần đầu tụi mình được nhìn thấy cây lúa mạch gần đến thế. Không ngờ ở nơi khô cằn như thế này mà lúa cũng sai và đẹp đến vậy. Ở Trung Quốc có quy định cứ mỗi 2 tiếng lái xe sẽ phải dừng nghỉ 45 phút, nên tụi mình lại dừng nghỉ ở một điểm vô định trên đường. May mắn thế nào lại đúng lúc có một đàn cừu du mục đi qua, con nào con nấy núng na núng nính. Bầu trời Tây Tạng lúc nào cũng như ở rất gần, cảm giác như với tay lên là có thể chạm vào mây được. Và không khí cuối hè cũng mát lạnh. Một trong số những chiếc đèo cao trên 5.000 mét ở Tây Tạng. Lúc ở trên này tụi mình ai cũng phải đi nhẹ, nói khẽ và cười duyên để không bị ảnh hưởng của chứng sốc độ cao. Đứng một lúc thì mưa tuyết tới. Mấy hạt tuyết tròn vo xinh xỉu luôn á. Sau 8-9 tiếng ngồi xe, tụi mình cũng tới được thị trấn Saga. Thị trấn này khá nhỏ và chỉ là điểm nghỉ chân trên đường tới chiêm bái núi Kailash mà thôi. Ngồi xe cả ngày nên người đờ đẫn hết cả. Giờ thì đi ăn tối thôi. Quán này là một quán đồ ăn Lan Châu. Ông chủ cũng là người Lan Châu luôn. Đồ ăn nấu cũng khá ngon và hợp khẩu vị. Đặc biệt là món dưa chuột muối lạnh này, ăn đưa cơm lắm luôn. Ngày hôm sau lại thêm một ngày phải rời đi sớm để kịp di chuyển tới Kailash. Hôm nay trời nhiều mây hơn hẳn,
Sáng sớm còn âm u nữa. Tụi mình sợ là đỉnh núi thiêng Kailash sẽ bị mây che phủ mất. Đi cả quãng đường xa mà tới nơi không ngắm được đỉnh núi thì thật sự rất là tiếc luôn. Tới gần trưa, trời bắt đầu hửng nắng, bầu trời xanh cũng bắt đầu lộ diện, nhưng mây thì vẫn còn khá nhiều. Đi được một lúc thì tụi mình bắt gặp một khung cảnh vô cùng ấn tượng. Một đàn ngựa uống nước bên hồ. Tim như hững đi một nhịp khi bắt gặp cảnh tượng này. Nó làm tụi mình nhớ tới mấy bức tranh phong cảnh xuất thần thời xưa ấy. Hồ nước trong veo soi bóng cả đàn ngựa đủ màu. Đằng sau là thảm cỏ và nền trời xanh ngắt, tô điểm với đám mây trắng phau. Giá như có cái thảm trải ra ở đây ngồi picnic thì đúng là tuyệt đỉnh nhân gian luôn. Tới đây thì tụi mình xin tạm dừng chương thứ 2 tại đây. Hẹn mọi người ở chương thứ 3 trong vlog tiếp theo nhé. Mọi người nhớ đón xem nha.